chéo màu tím ra phía sau, móc tiếp 10 mũi móc đơn màu da, và đây thì sẽ móc kèm màu tím này ra phía sau. Đổi sang màu tím. Chéo màu da ra phía sau. Móc 15 mũi móc đơn màu da. Sang trần mũi kết hàng, siết chặt tay lên mũi bính, lên hàng 8. Hàng 8 cũng sẽ móc từ chân mũi trượt 15 mũi móc đơn màu tím. Đổi từ màu tím sang màu da này. Kéo màu tím ra phía sau và sẽ móc kèm luôn. Mà 10 mũi móc đơn màu da. Sang đổi màu tím, kéo màu da ra, móc tiếp 15 mũi móc đơn màu tím. Sang trên mũi kết hàng, lên mũi bính, móc một mũi móc đơn, móc một mũi bính, lên hàng 9 sẽ móc từ chân mũi trượt 15 mũi móc đơn màu tím.
sang đổi lên màu da. Kéo màu tím ra phía sau và móc kèm. Móc 10 mũi móc đơn màu da. Đổi sang màu tím. Kéo màu da ra phía sau. Móc 15 mũi móc đơn màu tím. Sang chèn mũi kết hàng lên mũi bính. Lên hàng 10 nhé. Hàng 10 sẽ móc cái chân mũi trượt. 14 mũi móc đơn màu tím. Đổi sang màu da. Kéo màu tím ra phía sau móc kèm. Móc 12 mũi móc đơn màu da. Đổi sang màu tím. Móc 14 mũi móc đơn màu tím này. Sang chèn mũi kết hàng lên mũi bính. Lên hàng 11 móc từ chân mũi trượt 14 mũi móc đơn màu tím.
đổi sang màu da. Kèm màu tím ra phía sau. 12 mũi móc đơn màu da. Đổi sang màu tím. Kéo màu da ra phía sau. Móc tiếp 14 mũi móc đơn màu tím. Và màu da thì mình sẽ không dùng nữa nhé. Mình sẽ cắt đi. Hàng 14 thì mình sẽ đổi sang hàng 11 sẽ đổi sang màu xanh. Đưa cái móc qua chân móc màu tím và lấy màu xanh qua. Họ sẽ sang chân mũi kết hàng. Cắt màu tím đi. Đưa hai đầu dây qua và lên mũi bính. Kéo chặt cái màu xanh lại. Và móc kèm luôn hai đầu dây. Móc từ chân mũi đi, trượt 40 mũi móc đơn màu xanh ở hàng 12. Sang chuyển mũi kết hàng lên mũi bính, lên hàng 13. Hàng 13 móc từ chân mũi trượt 40 mũi móc đơn, không tăng không giảm.